Chào bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng mổ xẻ chiếc nồi chiên không dầu. Đây là vị cứu tinh cho những ai mê đồ chiên nhưng sợ béo, giúp biến căn bếp thành thiên đường ẩm thực lành mạnh một cách thần kỳ và vô cùng nhanh chóng. Thoạt nhìn, nó giống một quả trứng khổng lồ hoặc tàu vũ trụ mini đang đậu trong bếp. Nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa, bên trong lớp vỏ nhựa bóng bẩy kia là cả một hệ thống khí động học cực kỳ phức tạp đang chờ được khám phá. Thực ra, cái tên nồi chiên là một cú lừa ngoạn mục của marketing đấy các bạn ạ. Nó chẳng hề chiên thực phẩm trong bể dầu sôi sùng sục như cách truyền thống đâu, mà thực chất nó hoạt động giống như một chiếc lò nướng đối lưu thu nhỏ. Vậy lò nướng đối lưu là cái gì? Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa sa mạc nắng cháy, lại còn bị một cơn bão cát thổi vù vù vào mặt. Đó chính xác là những gì đang diễn ra bên trong chiếc nồi này khi bạn cắm điện vào. Về cơ bản, cỗ máy này được chia thành hai phần chính riêng biệt. Phần phía trên là động cơ chứa bộ phận gia nhiệt và quạt gió, còn phần phía dưới là buồng nấu chứa khay đựng thực phẩm, nơi phép màu biến hình cho món ăn sẽ xảy ra. Đầu tiên là dây may xo, thường được xoắn thành hình chôn ốc giống như nhang muỗi. Khi dòng điện chạy qua, nó nóng rực lên đến 200 độ C chỉ trong nháy mắt, đóng vai trò như một ông mặt trời thu nhỏ tỏa nhiệt bức xạ cực mạnh xuống dưới. Nhiệt bức xạ này truyền thẳng xuống thực phẩm theo đường thẳng, giống như cách ánh nắng mặt trời làm ấm làn da của bạn vậy. Tuy nhiên, nếu chỉ có mỗi nhiệt độ nóng thôi thì món gà của bạn sẽ chỉ chín mặt trên mà sống nhăn ở mặt dưới. Chiếc quạt gió khổng lồ nằm ngay phía trên dây may xo. Nhiệm vụ của nó là hút không khí bên trong nồi, thổi mạnh qua thanh nhiệt nóng bỏng để tạo ra luồng khí nóng có tốc độ cực cao. Sự kết hợp này tạo ra cơ chế đối lưu cưỡng bức. Không khí không chỉ nóng, mà nó còn di chuyển rất nhanh. Hãy tưởng tượng thay vì nướng thịt bằng lửa tĩnh, chúng ta đang dùng một cơn lốc xoáy lửa để bao vây miếng thịt từ mọi phía. Luồng khí nóng này bị quật thổi dồn dập xuống đáy nồi. Nó đi xuyên qua các khe hở của giỏ đựng thực phẩm, bao trùm lấy miếng thịt gà tội nghiệp của chúng ta. Nhưng điều thú vị nhất lại nằm ở đáy nồi, nơi có thiết kế đặc biệt. Các nhà sản xuất thường thiết kế đáy nồi có dạng lồi lõm hình cánh quạt hoặc sao biển. Thiết kế này không phải để cho đẹp đâu, mà nó giúp luồng khí nóng khi chạm đáy sẽ bật ngược trở lại lên trên với một lực đẩy vô cùng mạnh mẽ. Nhờ cú bật ngược này, luồng khí nóng tiếp tục tấn công mặt dưới của thực phẩm. Kết quả là nhiệt độ được phân bố đều khắp 360 độ mà không cần bạn phải lật dở thức ăn liên tục, giúp món ăn chín đều từ trong ra ngoài một cách hoàn hảo. So với lò nướng truyền thống to xác, nồi chiên không dầu có thể tích nhỏ hơn rất nhiều. Điều này có nghĩa là mật độ nhiệt và tốc độ gió trong nồi cao hơn gấp bội, giúp thời gian nấu nướng giảm đi đáng kể, tiết kiệm điện năng cho ví tiền của bạn. Nhưng tại sao gọi là chiên nếu không dùng dầu? Bí mật nằm ở phản ứng Maillard. Khi nhiệt độ bề mặt thực phẩm đạt trên 140 độ C, các axit amin và đường khử sẽ kết hợp với nhau, tạo ra màu nâu vàng óng ả và hương vị thơm ngon. Trong nồi chiên, luồng khí nóng tốc độ cao sẽ nhanh chóng làm khô bề mặt thực phẩm, đẩy nhanh phản ứng Maillard. Nó bắt chước hiệu ứng của việc nhúng vào dầu nóng, nơi nhiệt độ cao làm nước bốc hơi tức thì, để lại lớp vỏ giòn rụm khó cưỡng. Tuy nhiên, không khí không dẫn nhiệt tốt bằng dầu lỏng. Vì thế, với những món ít mỡ tự thân như khoai tây hay rau củ, bạn cần quét một lớp dầu mỏng. Lớp dầu này đóng vai trò chất dẫn nhiệt trung gian, giúp bề mặt thực phẩm không bị khô khốc. Điểm tuyệt vời nhất là cơ chế tách mỡ. Nếu chiên truyền thống là thực phẩm hút thêm dầu vào người, thì nồi chiên không dầu lại giúp mỡ thừa từ thực phẩm chảy bớt xuống khay hứng bên dưới, loại bỏ đến 80% lượng chất béo không cần thiết. Hãy nhìn xuống đáy khay sau khi nướng xong một con gà, bạn sẽ thấy một lượng mỡ lỏng kha khá đọng lại. Đó chính là kẻ thù của vòng eo mà bạn vừa tống khứ thành công ra khỏi cơ thể mình đấy. Thật là một cảm giác chiến thắng vinh quang. Về hương vị, dù không thể giống y hệt 100% so với chiên ngập dầu, nhưng nồi chiên vẫn mang lại độ giòn đạt khoảng 8 đến 9 phần. Bù lại, bạn không bị ngấy, không ám mùi dầu mỡ khắp nhà và quan trọng nhất là không lo bị dầu bắn vào người gây bỏng. Chưa kể đến khâu vệ sinh, nỗi ám ảnh của mọi bà nội trợ. Với nồi chiên, đa số các bộ phận đều có lớp chống dính và tháo rời được. Bạn chỉ cần ngâm nước rồi rửa nhẹ nhàng, hoặc tống hết vào máy rửa bát là xong chuyện, nhàn tênh. Tóm lại, nồi chiên không dầu là một cuộc cách mạng trong nhà bếp. Nó không chỉ là một chiếc lò nướng mini siêu tốc, mà còn là người bạn đồng hành cho lối sống lành mạnh, giúp chúng ta tận hưởng niềm vui ăn uống mà bớt đi cảm giác tội lỗi. Hy vọng bạn đã hiểu rõ cơ chế hoạt động của chiếc nồi thần thánh này. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên like và đăng ký kênh Kén Tri Thức để cùng chúng mình giải mã thêm nhiều công nghệ thú vị khác trong những phần tiếp theo nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Hãy nhớ rằng, hiểu biết về công nghệ sẽ giúp cuộc sống của chúng ta trở nên dễ dàng và thú vị hơn rất nhiều. Tạm biệt.
À quên mất, một lưu ý nhỏ nữa là đừng tham lam nhồi nhét quá nhiều thức ăn vào nồi cùng lúc nhé. Nếu không có khe hở cho gió lưu thông, món ăn của bạn sẽ biến thành món hấp hơi mềm nhũn và kém ngon đấy. Việc kiểm soát nhiệt độ cũng rất quan trọng, không phải món nào cũng để 200 độ là ngon đâu. Hãy coi chiếc nồi như một nhạc cụ, và bạn là nhạc trưởng điều khiển nhiệt độ sao cho phù hợp với từng bản giao hưởng ẩm thực riêng biệt. Một điểm trừ nho nhỏ là tiếng ồn. Do quạt gió phải quay với tốc độ cực đại nên nồi sẽ phát ra âm thanh ù như một chiếc máy sấy tóc. Nhưng so với tiếng máy hút mùi ầm ĩ thì âm thanh này vẫn còn dễ chịu chán. Để đảm bảo món ăn chín đều hoàn hảo, bí kíp là hãy lắc giò trên giữa chừng. Hành động này giúp đảo lộn vị trí các miếng thực phẩm, đảm bảo không có kẻ nào trốn thoát khỏi sự bao vây của luồng khí nóng hừng hực kia. Cẩn thận nhé, vỏ nồi và khay trên sau khi nấu xong sẽ rất nóng. Đừng dại dột mà chạm tay trần vào nếu không muốn có một vết sẹo nhớ đời. Hãy luôn dùng găng tay cách nhiệt hoặc kẹp gấp chuyên dụng để bảo vệ đôi tay ngọc ngà. Về mặt kinh tế, nồi chiên không dầu tiêu thụ điện năng ít hơn lò nướng thùng do không gian nhỏ và kín hơn. Bạn không cần bật lò trước 15 phút để làm nóng, giúp tiết kiệm cả thời gian và tiền bạc cho gia đình. Có thể cho gì vào nồi? Câu trả lời là hầu hết những gì chịu nhiệt được trong lò nướng đều dùng được, như giấy nến, giấy bạc hay khuôn silicon. Nhưng nhớ chặn giấy lại kẻo quạt gió thổi bay lên dính vào dây may so gây cháy. Ngoài việc giảm chất béo, nồi chiên không dầu còn giúp giảm đáng kể lượng acrylamide, một chất có khả năng gây ung thư thường hình thành khi chiên ngập dầu ở nhiệt độ cao. Đây là một điểm cộng cực lớn cho sức khỏe lâu dài. Không chỉ nấu món mặn, bạn còn có thể dùng nó để sấy khô hoa quả, làm bim bim rau củ hay thậm chí là rang lạc. Khả năng biến hóa của chiếc nồi này chỉ bị giới hạn bởi trí tưởng tượng của chính bạn mà thôi. Luôn tạo khoảng cách để gió lưu thông. Nếu không, bạn sẽ nhận được một món ăn nửa sống nửa chín rất thảm họa. Mặc dù nóng nhanh, nhưng với một số món nướng đòi hỏi nhiệt độ chính xác ngay từ đầu như bánh ngọt, bạn vẫn nên làm nóng nồi khoảng 3 phút trước khi cho đồ ăn vào. Điều này giúp vỏ bánh nở đều và đẹp hơn rất nhiều. Đừng quên ngó ngàng đến thanh nhiệt phía trên nhé. Sau một thời gian, dầu mỡ có thể bắn lên và bám vào đó, gây ra mùi khét lẹt khi nướng. Hãy chờ nguội và lau sạch nó định kỳ để nồi luôn hoạt động ở trạng thái tốt nhất. Nồi cơ với núm vặn và nồi điện tử với màn hình cảm ứng. Nồi cơ thì bền bỉ nồi đồng cối đá, còn nồi điện tử thì đẹp mã và nhiều tính năng hơn, tùy vào túi tiền mà bạn lựa chọn. Công nghệ không ngừng phát triển. Giờ đây chúng ta đã có những chiếc nồi chiên kết hợp hấp hay nồi có cửa kính trong suốt để bạn tha hồ ngắm nhìn món gà của mình đang biến hình. Tương lai của căn bếp thông minh đang ngày càng rộng mở. Lưu ý cuối cùng là dung tích. Nếu nhà đông người, hãy mua loại trên 5 lít để nướng được cả con gà. Đừng mua loại quá bé, kẻo lại phải chia mẻ nấu nhiều lần. Lúc đó thì thà lôi chảo vỡ ra chiên còn nhanh hơn đấy. Có hàng ngàn công thức nấu ăn với nồi chiên không dầu trên mạng, từ Á sang Âu, từ món mặn đến món ngọt. Đừng ngại thử nghiệm, biết đâu bạn sẽ phát minh ra một món tủ để đời khiến cả nhà phải trầm trồ thán phục. Và hãy là người tiêu dùng thông thái, chọn mua thương hiệu uy tín. Những chiếc nồi rẻ tiền trôi nổi thường dùng nhựa tái chế độc hại và lớp chống dính kém chất lượng, có thể bong tróc và gây hại cho sức khỏe của bạn về lâu dài. Nồi chiên không dầu thực chất là một chiếc lò nướng đối lưu cường độ cao. Nó dùng khí nóng thay vì dầu lỏng, dùng quạt gió mạnh thay vì nhiệt tĩnh, mang lại sự tiện lợi và sức khỏe cho người dùng. Nó không phải là phép thuật, mà là sự ứng dụng thông minh của vật lý và nhiệt động học vào đời sống. Chiếc nồi nhỏ bé này xứng đáng có một vị trí trang trọng trên bệ bếp của mọi gia đình hiện đại ngày nay. Giờ thì lý thuyết đã xong, đến lúc thực hành rồi. Tori và Tito sẽ thưởng thức đĩa gà nướng thơm lừng này đây. Lớp da giòn rụm, thịt bên trong mềm mọng nước, đúng là đỉnh cao của nghệ thuật nấu ăn bằng không khí. Bạn thường nấu món gì bằng nồi chiên không dầu nhất? Hay bạn có bí kíp nào độc lạ muốn chia sẻ không? Hãy để lại bình luận bên dưới cho mọi người cùng biết nhé. Kén tri thức rất muốn nghe kinh nghiệm bếp núc của các bạn. Cảm ơn bạn đã theo dõi hành trình khám phá bụng chiếc nồi thần thánh này. Nếu thấy thú vị, hãy bấm like và đăng ký kênh Kén tri thức ngay để không bỏ lỡ những video giải mã công nghệ siêu hấp dẫn tiếp theo của chúng mình nhé.